Người đàn ông khi làm nhiệm vụ thì mua quà cho vợ cũ, dành cho người anh ta bảo vệ, nhưng cũng mua quà cho vợ cũ. Tưởng Duyệt tức giận hét lên, cái này là gì? Sư huynh tặng em đấy. Mở ra xem đi. Tướng quân nhớn mày. Tổng cảm thấy cảnh này hơi giống lúc Kiều Vũ Hiên tặng anh ta con dao mổ lợn. Quả nhiên không ngoài dự đoán, bên trong là một con dao mổ lợn mới. Ánh mắt anh lóe lên tia kìm nén. Ánh nhìn vô thức hướng về Thành Tinh Hà. Cái gì mà, chẳng phải thấy sinh nhật em sắp tới sao? Tặng quà sinh nhật trước cho em. Kẻo mỗi lần em đến lò mổ, chẳng có dao tốt mà dùng. Giọng anh ta thoải mái lạ thường. Nhưng ở góc khuất không ai thấy. Đầu tay anh lén đỏ lên. Trong lòng căng thẳng không thôi. Sư huynh, sao anh biết sinh nhật tôi? Ngay cả sư phụ cũng chẳng biết đâu. Sư phụ già rồi, đến sinh nhật mình còn quên. Ông biết gì được. Tôi cũng chỉ vô tình thấy. Chứng minh thư của em lúc làm việc mới biết thôi. Cảm ơn sư huynh. Tôi thích lắm. Dù Giang Cảnh chẳng thấy sinh nhật có gì đặc biệt, nhưng đã là quà sinh nhật từ tâm ý của Tinh Hà, thì cô đương nhiên biết ơn tấm lòng này. Cô chẳng hề nghi ngờ gì khác. Dù sao theo quan niệm thời này, người xuất sắc như Thành Tinh Hà sao có thể thích một người ly dị, còn dẫn theo con nhỏ được. Thành Tinh Hà thấy cô nhận quà, môi khẽ nhếch lên vui vẻ. Bên kia, Kiều Thành Vi từ góc phòng nhìn qua. Cả đại sảnh thọ yến, anh ta là người cô đơn nhất. Đang lúc anh ta tự một mình, Kiều Gia Di bất ngờ chủ động đến nói chuyện. Trò chuyện vài câu rồi đổi chủ đề, đưa câu chuyện xoay quanh Giang Cảnh. Tam ca, anh thân với sư muội Giang Cảnh lắm sao? Nghe nói giờ cô ấy là đệ tử nổi bật nhất ở võ quán Vân Âm. Không biết thực lực cô ấy thế nào? Kiều Thành Vi nghe xong lập tức cảnh giác. Kiều Gia Di này chẳng lẽ nghe được Giang Cảnh cũng tham gia đại hội võ thuật, nên cố ý đến dò la. Hành gì trước đó nói chuyện lung tung, là để làm nền đây mà. Tam ca, anh biết sư muội Giang này bình thường ở võ quán Vân Âm học môn phái nào không? Quyền pháp, cổ vũ hay trường pháp? Không biết. Kiều Gia Di bị anh ta chặn họng, còn định hỏi tiếp. Kiều Thành Vi lại thẳng thừng bước qua chỗ Kiều Trường Thọ. Cô ta mặt tối sầm, tức muốn dậm chân. Thế anh ta không theo. Kiều Thành Vi lén thở phào. Kết quả vừa ngẩng đầu thì thấy cha mình. Kiều Trường Thọ nhìn anh ta đầy thất vọng. Bọn ta đang bàn võ học, con qua đây làm gì? Cả ngày chỉ biết nghiên cứu mấy thứ đông y thần thần bí bí, chẳng để tâm chuyện gì khác. Mặt mũi cha bị con làm mất hết rồi. Đã bảo đông y không phải mê tín. Y quán của con vừa mở, còn có bí phương trấn quán nữa. Cha qua ngồi thử xem đi. Cha ngại mất mặt, không đến cái chỗ rách ấy. Ông trừng mắt bực bội với Kiều Thành Vi. Nhìn anh ta là thấy đau mắt. Tức tối muốn đuổi anh ta đi. Anh ta nhìn đỉnh đầu hói của cha, cười khó hiểu. Đừng mà cha đừng không tin. Biết đâu y quán của con lại giúp được cha. Không nói tử tế được sao? Đông y cũng đâu phải toàn lừa đảo. Thành Vi không có khiếu võ học, đi đường khác phát triển cũng tốt. Cả ngày mắng nó làm gì? Giờ đời sống yên ổn thế này, người chịu khổ học võ chẳng còn bao nhiêu. Các thế gia võ thuật lớn cũng dần lụi tàn. Sau này chưa biết ra sao. Ông đừng suốt ngày bám lỗi nhỏ của Thành Vi, kẻo cha con chẳng nhìn mặt nhau. Kiều Trường Thọ bị mẹ mắng không dám cãi. Kiều Thành Vi thấy thoải mái trong lòng. Kiều Gia Di ở xa nhìn thấy rõ, vốn còn định dò la thêm, nhưng chẳng tìm được cơ hội thích hợp. Cùng lúc đó, Tưởng Duyệt đi cùng Tần Thiếu Nhiên vừa từ tiệm vàng đối diện bước ra. Hôm nay Giang Cảnh giúp anh ta xử lý anh em họ Lý làm loạn khách sạn. Anh ta từ đó cứ nhớ mãi Giang Cảnh, mỗi lần nhắc đến đều tiếc nuối. Sao cô ấy không chịu làm vệ sĩ cho tôi? Chẳng lẽ tôi trả chưa đủ cao? Trợ lý bên cạnh cũng chẳng hiểu.
Theo họ điều tra, Giang Cảnh là người thiếu tiền. Vì tiền, mổ lợn điên cuồng ở lò mổ đã thành thói quen, từng thành đề tài bàn tán của mọi người ở đó. Sao ông chủ họ bỏ ra bao tiền mà cô ấy chẳng động lòng? Có khi chưa đủ tâm ý. Cô Giang Cảnh này trông khá thoải mái. Chắc lần trước ông nói thẳng quá vội, nên cô ấy không nhận. Thôi, vào chọn quà trước đã. Tân thiếu niên đến một tiệm vàng khác. Nhiệm vụ của Tưởng Duyệt là âm thầm bảo vệ anh ta. Đành phải theo vào. Chào anh mua tặng ai vậy? Cần kiểu dáng nào? Tưởng Duyệt định trả lời qua loa, nhưng tần thiếu niên ở xa đã lên tiếng trước. Tôi muốn chọn một chiếc vòng cổ, tặng cho một cô gái. Cô ấy học võ, hy vọng là kiểu hợp tính cách cô ấy. Giọng nói vang lên, Tưởng Duyệt bất giác khựng mắt. Cũng chẳng biết sao, lời định nói bỗng đổi hướng. Tặng vợ tôi, kiểu đẹp một chút. Nhân viên mắt sáng lên, chỉ thấy vị khách này không chỉ giọng hay, còn biết nghĩ cho vợ. Vội vàng giới thiệu ngay. Tần thiếu niên kiên nhẫn chọn. Ánh mắt Tưởng Duyệt hiếm khi thả lỏng. Cuối cùng tỉ mỉ chọn, chốt một chiếc vòng vàng khắc hoa mộc tỉnh. Khi họ rời tiệm vàng, thọ yến nhà họ Kiều cũng vừa tan. Kiều Gia Di định theo mọi người lên xe. Tâm trạng cô ta không tốt, ánh mắt lơ đãng. Bỗng chú ý một bóng dáng quen thuộc. Chính là người đàn ông hôm đó cô ta từng gặp ngoài cửa nhà. Cô ta nhớ mãi không quên. Lưng anh ta quen thuộc đến không thể quen hơn. Kiều Gia Di mừng rỡ. Chỉ thấy mấy ngày u ám vì Giang Cảnh tan biến hết. Quay đầu định đuổi theo, nhưng giây sau, người đàn ông đã biến mất trong đám đông. Gia Di, nhìn gì thế? Có người quen à? Không có gì. Tôi nhìn nhầm thôi. Trong đám đông, khoảnh khắc Kiều Gia Di định đuổi theo, Tưởng Duyệt nhạy bén nhận ra ánh mắt ấy. Anh phản ứng cực nhanh, lách một cái đã cắt đuôi. Mượn dòng người trốn vào góc khuất mắt. Mắt cảnh giác nhìn lại. Người phụ nữ này rất lạ. Anh chắc chắn không quen. Xác nhận chỉ là trùng hợp rồi rời đi. Hôm sau, tần thiếu niên mang chiếc vòng chọn kỹ đi gặp Giang Cảnh. Mấy hôm nay mày cắt video, nhà cửa bừa bộn chưa dọn. Sáng nay lúc tiện treo mấy món đồ mới không dùng lên Sony U. Ồ, giờ còn có tính năng đăng bán và gửi. Bán đồ cũ tiện hơn hẳn. Tôi kiếm lại được mấy nghìn rồi. Sony U đúng là thần kỳ. Kết hôn 3 năm, chồng chưa từng cho cô một sắc mặt tốt. Ly hôn rồi vẫn lén nhờ người gửi quà cho cô. Nhưng Giang Cảnh lại thấy ghét bỏ. Đừng vây quanh nữa, mọi người rảnh rỗi qua à. Ông chủ Triệu, bọn tôi chỉ khen cô Giang thôi. Vừa nay cả bọn được chứng kiến toàn cảnh. Đúng thế, nói ra thật xấu hổ. Mấy gã đàn ông chúng tôi bị dọa ngay ra. May mà có cô Giang. Làm gì thì đi làm đi. Mọi người tản ra ngay tức khắc. Giang Cảnh trong lòng dần bình tĩnh lại. Lần đầu đối mặt với kẻ sát khí mạnh thế, trong lòng không điềm tĩnh như vẻ ngoài. Tối về nhà, cô nhận được điện thoại từ Niệm Niệm. Mẹ ơi, chúc mẹ sinh nhật vui vẻ. Cảm ơn con yêu. Sao khuya thế này mà con chưa ngủ? Vì con muốn là người đầu tiên chúc mẹ sinh nhật vui, nên con đợi đến giờ, cứ nhìn đồng hồ mãi. Sợ lỡ mất giờ. Niệm niệm của mẹ ngoan quá, nhưng thức khuya không tốt cho sức khỏe. Lần sau không được thế nữa nhé. Mẹ, con biết rồi. Mẹ còn nhớ năm ngoài con giấu một quả trứng làm quà sinh nhật cho mẹ không? Năm nay con cũng nhớ sinh nhật mẹ đấy. Mẹ đương nhiên nhớ chứ. Quà Niệm Niệm tặng, mẹ luôn ghi lòng. Con tặng gì mẹ cũng thích. Mẹ ơi, mẹ đừng làm việc vất vả quá. Đợi con lớn, kiếm tiền, con sẽ nuôi mẹ. Cho mẹ ngày nào cũng vui vẻ. Con sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Ăn nhiều cơm.
Mau lớn để giúp mẹ đỡ đần. Con đừng lo cho mẹ. Được, mẹ đợi Nhiệm Nhiệm lớn lên nuôi mẹ. Con cũng phải chăm sóc bản thân. Học hành chăm chỉ, biết không? Dạ dạ, mẹ nghỉ sớm nhé. Ngủ ngon, chúc mẹ sinh nhật vui. Ngủ ngon, con yêu của mẹ. Sáng hôm sau, Giang Cảnh mở cửa. Thấy Lư Thất Phong đứng trước cửa. Nụ cười hào sảng quen thuộc trên mặt. Tay cầm một chiếc hộp gỗ cổ kính. Sinh nhật vui vẻ. Đây là quà sư phụ tặng con. Mở ra xem có thích không? Sư phụ, Giang Cảnh khựng lại. Cô nhận hộp, nhẹ nhàng mở ra. Một tia sáng lạnh lóe lên từ trong hộp. Là một thanh kiếm sắc bén. Sư phụ, đây là một trong vài thanh kiếm gia truyền nhà ta. Ta nghĩ con có thể dùng khi thi đấu. Nên tặng con làm quà sinh nhật. Khi thi đấu, con cứ thoải mái tâm trí. An toàn là trên hết. Đừng liều quá. Giang Cảnh ngạc nhiên. Dù không phải người trong nghề, cô cũng thấy thanh kiếm này quý giá. Nhưng Lư Thất Phong lại thoải mái. Như thể chỉ tặng cô một cây bắp cải. Sư phụ, cái này chẳng phải quý quá sao? Với sư phụ mà còn khách sáo gì? Con là học trò ta, chỉ là một thanh kiếm. Chẳng lẽ sư phụ ta không tặng nổi sao? Hơn nữa đây là quà sinh nhật cho con. Hay con không thích, khinh thường sư phụ? Sao lại không thích? Cảm ơn sư phụ. Con thích lắm. Con sẽ giữ gìn món quà này thật tốt. Sư phụ đối với con tốt nhất. Giữ gìn gì, tặng con là để con dùng. Hỏng cũng chẳng sao. Sư phụ còn nhiều lắm. Cảm ơn sư phụ. Lúc này Thành Tinh Hà bưng một tô mì Trường Thọ nóng hổi bước tới. Sư muội, chúc em sinh nhật vui. Sư huynh, không ngờ anh còn biết làm mì Trường Thọ. Cảm ơn mọi người. Thật sự cảm ơn nhiều lắm. Sư muội, với bọn anh còn khách sáo gì? Em là người nhà của bọn anh. Sau này đừng nói mấy lời xa cách thế. Chị ơi, đợi em với. Em gọi tôi à? Cô bé cầm một hộp quà tinh tế. Đưa hộp cho cô. Có người cho em 5 đồng. Nhờ em đưa cái này cho chị. Nói xong, cô bé nhét hộp quà vào tay cô, rồi chạy biến đi. Giang Cảnh nắm chặt hộp, suy nghĩ có nên nhận không. Chiếc hộp đen nhỏ trông rõ đắt tiền. Cô nhíu mày, mở hộp ra. Một chiếc vòng cổ hình hoa mộc tỉnh hiện ra trước mắt. Ký ức kiếp trước ùa về như sóng. Cũng vào ngày sinh nhật cô, Tưởng Duyệt từng tặng cô vòng hoa mộc tỉnh. Cô khẽ nhíu mày, bỗng nhớ lời Trần Tú Liên nói trong điện thoại. Cô lờ mờ đoán Tưởng Duyệt có thể đến Thương Giang. Nghĩ đến việc Tưởng Duyệt cố ý tìm cô, còn tra rõ chỗ làm của cô thấy bực bội trong lòng. Rốt cuộc anh ta muốn gì? Giang Cảnh hít sâu một hơi, cố gắng bình tĩnh lại. Nhưng lòng cô càng nặng nề. Về đến chỗ ở, cô không do dự, ném hộp vào góc khuất. Không thấy thì lòng không phiền. Thời gian trôi qua nhanh. Trước mắt đã đến trận đấu võ thuật nổi bật ở Tương Giang. Sắp bắt đầu. Thành Tinh, Phong Hà đầy thuốc trị bầm dập. Anh nghiêm túc chọn thuốc bỏ vào hộp, rồi đến phòng Giang Cảnh. Sư muội, là anh. Sư huynh, khuya thế này có việc gì? Anh mua ít thuốc trị bầm, mai thi đấu có thể dùng. Sư huynh, cảm ơn anh chu đáo quá. Sư muội, mai thi đấu em không căng thẳng sao? Chẳng có gì mà căng thẳng. Coi như một lần giao lưu bình thường thôi. Em nghỉ sớm đi. Anh không làm phiền nữa. Thanh Tinh Hà quay người định đi. Giang Cảnh vô tình nhìn thấy cổ tay anh. Vị trí cổ tay có vết sẹo rõ ràng. Trước đây vì chưa thân, cô luôn kiềm chế không hỏi.
Nhưng giờ thành tinh hà với cô đã như người nhà chẳng khác. Vết thương tay anh giờ sao rồi? Sư huynh không sao. Đã quen rồi. Giờ không ảnh hưởng hàng ngày. Chỉ không dùng sức quá. Cũng không cầm được đồ nặng. Còn thi đấu đã chẳng còn liên quan đến anh. Vết thương đó bị thế nào? Giờ một lần bệnh nặng. Chuyện cũ đã qua rồi. Tôi biết chút y lý. Nhưng loại bệnh này chắc không chữa nổi. Nhưng đều có thuốc phù hợp. Biết đâu giúp anh giảm bớt được. Chẳng lẽ nhà em có bí phương chữa thương? Có thể thật đấy. Để tôi về tìm xem. Bí phương gì cũng là thứ yếu. Tôi chỉ mong em mai thi đấu bình an. Đừng bị thương, yên tâm đi sư huynh. Tôi sẽ ổn. Cô hơn ai hết lo cho an toàn của mình. Sẽ không để bản thân gặp nguy. Ngày thi đấu, Giang Cảnh dậy từ sớm, bắt đầu chuẩn bị trước trận. Cô hiểu tầm quan trọng của trận đấu này. Để có tinh thần tốt nhất đối mặt thách thức, cô xin nghỉ sớm ở lò mổ. Cảnh, đừng căng thẳng. Coi trận đấu này như buổi tập bình thường. Thả lòng, thi đấu hết mình là được. Thắng thua không quan trọng. An toàn của con mới là trên hết. Sư phụ, con biết, yên tâm ạ. Nhìn người khác bày tỏ với vợ cũ, lòng như dao cắt. Nhưng thân phận đặc biệt khiến anh bất lực. Lúc nguy cấp, Giang Cảnh như nhân vật then chốt. Cô Giang của Nhiên giỏi lắm. Anh Tần, sao anh lại đến? Cô Giang, đây là món tôi chọn riêng cho cô. Cảm ơn nhỏ vì hôm qua cô giúp tôi. Hy vọng cô đừng từ chối. Giang Cảnh khẽ nhíu mày. Trong lòng thậm chí vì Tần. Cô hơi bực vì Tần thiếu nhiên cứ quấy rầy. Anh Tần, thật ra tôi chẳng làm gì nhiều. Anh không cần khách sáo thế đâu. Cô Giang, cô đừng áy náy. Ai giúp tôi việc lớn thế này, tôi cũng sẽ báo đáp. Đây chỉ là chút lòng thành của tôi. Giọng Tần thiếu nhiên đặc biệt chân thành, chặn luôn lời từ chối của Giang Cảnh. Nếu không nhận, cô thật sự không chịu nổi. Tần thiếu nhiên cứ vài ngày lại đến xin lỗi. Tần thiếu nhiên nhét hộp vào tay Giang Cảnh, quay người định rời đi. Đợi đã, ánh mắt Giang Cảnh đột nhiên sắc lạnh. Cô túm lấy cánh tay Tần thiếu nhiên, kéo anh ta lại phía sau. Một tia sáng lạnh lướt qua trước mặt anh ta. Đồng tử Tần thiếu nhiên co rụt. Nếu không có Giang Cảnh kéo kịp lúc, con dao này đã đâm trúng tim anh ta. Khoảnh khắc sau, cô kéo Tần thiếu nhiên ra sau lưng, mắt sắc bén, nhìn chằm chằm kẻ cầm dao găm trước mặt. Tên này là công nhân tạm thời hôm qua mới vào. Từ sáng cô đã nhận ra, hắn luôn toát ra sát khí, khiến cô cảnh giác hơn. Cô Gia, mày là ai? Dù cô chưa nhận lời Tần thiếu nhiên, nhưng chuyện xảy ra trước mắt, cô không thể khoanh tay đứng nhìn. Tên công nhân chẳng thèm trả lời. Hắn vòng qua cô, dao găm trong tay, đâm thẳng về phía Tần thiếu nhiên. Giang Cảnh kéo Tần thiếu nhiên tránh ra, đá một cú vào cổ tay tên công nhân. Hắn đau đớn thét lên, tay buông lỏng, dao rơi xuống đất. Mày không tránh thì cũng chết. Lúc này Tần thiếu nhiên mới tỉnh táo lại sau cú sốc. Nhìn Giang Cảnh đối đầu với tên công nhân, lòng dâng lên cảm xúc lẫn lộn. Anh ta không ngờ nổi, chỉ đến tặng quà cho Giang Cảnh mà lại gặp chuyện thế này. Điều khiến anh cảm động hơn là Giang Cảnh bảo vệ anh. Cô Giang, cẩn thận. Giang Cảnh liếc anh ta một cái, khẽ giơ tay, mắt lại tập trung vào tên công nhân. Tôi không tránh. Mày làm được gì? Dù cô không muốn dính dáng tới Tần thiếu nhiên, nhưng cô có khả năng, không thể để người ta bị hại trước mặt. Tên công nhân thấy Giang Cảnh không nao núng, mắt ánh lên vẻ độc ác, tưởng Duyệt lạnh lùng ẩn trong đám đông, mắt chăm chú theo dõi hai người đánh nhau, sẵn sàng ra tay bất cứ lúc nào. Nhìn Giang Cảnh, trong lòng anh thoáng lo lắng. Dù sao đối thủ này điên cuồng mà lại có sức. Giang Cảnh biết kéo dài thế này không ổn, phải nhanh chóng khống chế hắn. Khi hắn lao tới, cô đá mạnh vào bụng hắn. Cú này tập trung lực,
Tên công nhân bị hất văng, ngã mạnh xuống đất, rên lên một tiếng. Mau bắt lấy hắn. Tân thiếu niên phản ứng lại, lập tức ra lệnh, bảo vệ của anh lao tới trói chặt tên đó. Xác nhận hắn bị trói kỹ, Giang Cảnh thở phào. Cô Giang, cô không sao chứ? Tôi không sao, may nhờ cô Giang. Không thì hôm nay tôi nguy rồi. Anh Tần, không cần khách sáo. Hôm nay dù là ai gặp chuyện này, tôi cũng không bỏ mặc. Thân thủ của cô Giang thật đáng kinh ngạc. Món quà cảm ơn này cô phải nhận. Không thì tôi ê này lắm. Nếu cô không nhận, sau này tôi sẽ mua thứ đắt hơn tặng cô. Anh ta chẳng đùa chút nào, nhét thẳng món đồ vào tay cô. Được, tôi nhận cô Giang. Cô thật quá giỏi. Hôm nay tôi được mở mắt thấy tài thật của cô. Đúng là kinh ngạc. Nên tôi vẫn hy vọng cô cân nhắc lời đề nghị trước của tôi. Làm vệ sĩ cho tôi thật sự không chiếm nhiều thời gian của cô. Và thù lao tôi đưa ra chắc chắn sẽ tương xứng với rủi ro cô chịu. Tuyệt đối không để cô thiệt. Xin lỗi anh Tần. Tôi nhận lòng tốt của anh, nhưng tôi không thể đồng ý. Tôi có cuộc sống và kế hoạch riêng. Công việc vệ sĩ thật sự không hợp với tôi. Rủi ro này tôi cũng không muốn gánh. Không sao, nếu sau này cô đổi ý, cứ tìm tôi bất cứ lúc nào. Giang Cảnh gật đầu, thầm nghĩ sẽ chẳng có cơ hội đó. Tân thiếu niên định rời đi. Triệu Hữu Vi nghe tin vội vã như lửa cháy chạy tới. Xin lỗi anh Tần. Tôi thật không ngờ Lầu Mổ lại lẫn vào loại người này. Là tôi quản lý kém. Xin lỗi anh. Triệu Hữu Vi mồ hôi nhễ nhại vì chuyện này. Hắn nghe tin công nhân tạm thời xiết giết Tần thiếu niên, cảm giác như trời sập. May nhờ cô Giang mà tôi an toàn. Chuyện này đâu phải lỗi của anh, nhưng sau này tuyển người nên cẩn thận hơn. Vâng, tôi hiểu. Sau này tôi chắc chắn sẽ để ý kỹ. Tân thiếu niên chào tạm biệt Giang Cảnh, quay người rời đi. Tưởng Duyệt ẩn trong bóng tối, quan sát mọi chuyện rõ ràng. Đầu óc liên tục hiện lên hình ảnh Giang Cảnh vừa rồi nhanh nhẹn linh hoạt, giải quyết nguy cơ gọn gàng. Cả người cô tỏa sáng rực rỡ. Nghĩ đến việc Giang Cảnh nhận đồ của Tần thiếu niên, anh vô thức siết chặt hộp trong túi. Cảm giác lạnh lẽo như gai đâm vào tim nhói lên trong lòng. Ai cũng có thể đường hoàng tặng quà cho cô, thể hiện tâm ý, nhưng thân phận đặc biệt của anh, ràng buộc nhiệm vụ và sự xa cách của Giang Cảnh khiến anh ngay cả việc đơn giản thế cũng không làm được. Tiểu Giang, cảm ơn cô quá. Nếu anh Tần có mệnh hệ gì, tôi có 10 cái đầu cũng không đền nổi. Chắc chắn toi đời. Ông Triệu, anh đừng khách sáo. Chuyện này ai đoán trước được đâu. Chúng ta đâu phải quản gia của anh ta. Tuyển người mổ lợn còn phải xem có hợp mạng không. Người ta đâu phải anh cố ý đưa vào hại. Tôi tin anh ta tự có phán đoán, sẽ không trách oan. Cô nói đúng, nhưng lần này là tôi sơ suất, không tra kỹ. Không có cô, tôi đã gặp rắc rối lớn. Tôi sẽ về tra xem ai đưa người này vào. Sau này có gì cần giúp, cô cứ nói. Chỉ cần Triệu Hữu Vi tôi làm được. Giang Cảnh cười nhẹ, không nói thêm. Giải quyết xong một mối nguy, mọi người dần tỉnh táo lại sau kinh ngạc. Giang Cảnh định tiếp tục đi mổ lợn, nhưng ngay sau đó bị người ở lò mổ vây quanh. Cô ơi, cô đỉnh quá. Cô học bộ thân pháp này thế nào vậy? Như ngôi sao điện ảnh ấy. Động tác của cô sao nhanh thế được? Cả cú đánh lén vừa nãy nữa.